Xin chào tất cả mọi người nhé. Sáng sớm ngày thứ hai đầu tuần thì sấp một phát là liền 3 máy luôn này. Đầu tiên thì là một con chuyên cắt này, đời mới, tự động vệ sinh mặt sắt này. Tiếp theo đến thì là một con B28 cũng đời 2024, công nghệ cảm biến. Hai chiếc máy này thì em chuyển về cho một bác khách. Bác đang thi công cái hạ tầng ở trong khu công nghiệp Nghi Sơn của tỉnh Thanh Hóa. Cái khối lượng mà bác ấy cắt ấy thì chỉ có khoảng ở đâu đó trên 100 tấn sắt thôi. Nhưng mà chủ yếu là sắt 10, 12, 14, 16. Và cây to nhất mà bác ấy cắt ấy là sắt Phi 22. Thì con máy này thì là con máy chuyên cắt cực kỳ hiệu quả luôn. Con máy này thì nó có một cái cơ chế là tự động vệ sinh mặt sắt. Đấy, mọi người có thể thấy là khi mà dao đi ra này, cắt đứt một hành trình này, thì toàn bộ cái mặt sắt nó sẽ rơi xuống cái rãnh thoát mạt chống kẹt này. Đấy, thì không bao giờ mọi người sẽ cần phải vệ sinh hoặc là sợ bị kẹt dao hoặc là kẹt xi lanh, có thể là gãy xi lanh hoặc là bục gioăng phớt cả. Thì con máy này thì chạy cực kỳ ổn định luôn, năng suất. Đấy. Đây là con máy mà có cơ chế tự động vệ sinh mặt sắt đời cao nhất tại thị trường Việt Nam hiện nay. Đấy. Thao tác lại cho một lần cho mọi người nhìn này. Đấy, đi ra này, cắt đứt này. Đấy, thì toàn bộ mặt sắt nó sẽ rơi xuống cái rãnh này. Nếu mà chiếc máy mà nó không có cái rãnh thoát mạt này thì mọi người sẽ phải thường xuyên phải vệ sinh rồi kiểm tra. Nếu mà không kiểm tra vệ sinh thì có thể là bị kẹt mặt sắt khi nó thu về này, nó có thể gây kẹt dao này, kẹt xi lanh này, thì có thể là gãy xi lanh hoặc là có thể bị bục gioăng phớt ở bên trong cái xi lanh này, thì cực kỳ là bất tiện cho mọi người luôn. Đấy. Tiếp theo đến thì là một con máy B28. Con máy này thì là dùng công nghệ cảm biến, sensor cảm biến. Mọi người sẽ không bao giờ phải cần phải căn chỉnh kiểm tra thường xuyên như là cái việc mình dùng cái máy mà có công tắc hành trình mọi người nhé. Con máy này thì chấp tất cả các loại mặt sắt luôn, kể là những cái loại bẻ sắt to bao nhiêu đi nữa, mặt sắt nhiều bao nhiêu đi chăng nữa thì cũng không bao giờ sợ mặt sắt nó làm kẹt xi lanh, có thể là gây cháy van hoặc là cháy motor. Bởi vì con máy này là dùng cảm biến không chạm, mà nó có một cái rãnh thoát mạt chống kẹt tự động ở dưới này nữa, nó tương đương với cả cái ống nước Phi 27 như cái trụ uốn này luôn, to đúng như cái trụ uốn này, thẳng tâm của cái sensor cảm biến này luôn. Đặc biệt ấy là cái chiếc máy uốn này thì nó lại một cái thiết kế một cái thiết kế công thái học cực kỳ là tiện dụng cho các bác thợ. Đấy. Kích thước của nó chỉ có 2 găng tay thôi. Đấy, trọng lượng thì chỉ có 65 cân thôi. Mọi người có thể là bê lên xe máy vận chuyển đi các tầng rất là dễ dàng, hoặc là đi đến công trình rất là dễ dàng. Đặc biệt ấy là nó được bịt thiết kế này, là bịt kín cái phần đuôi này. Đấy, giúp các bác thợ là chống chuột trong cái khoảng thời gian mà mình không sử dụng máy, mình có thể để trong kho, trong bãi, có thể là chuột nó vào cắn phá dây điện. Thì con máy này là bị thiết kế bịt kín phần đuôi, chống chuột, rất là an toàn cho các bác thợ. Tiếp theo đến này thì nó có một cái thiết kế này, tay kéo như kiểu vali du lịch. Đấy, kéo đi kéo lại thì cực kỳ nhẹ nhàng, thuận tiện luôn. Nhiều máy thì nó không có thiết kế tay kéo này, một cái máy như này luôn. Nếu mà muốn vận chuyển đi thì cứ phải cầm này, BB này, rất là đau lưng, rất là bất tiện cho các bác thợ. Đấy, như con này thì nó có thiết kế tay kéo luôn. Tiếp theo đến này, nếu mà mọi người mà cần một chiếc máy mà nó có giá thành nó rẻ hơn hai cái máy này cộng lại thì đây là một con máy 2 đầu. Đấy, con này thì em chuyển về cho bác khách ở phường Bắc Sơn của thành phố Phổ Yên của tỉnh Thái Nguyên. Đấy, con máy này là con máy 2 đầu. Đấy, tức là hai chiếc lăng trên cùng một cái máy, tức là vừa uốn vừa cắt luôn. Con này thì cũng là bản mới luôn, cảm biến luôn. Ok, thì sáng sớm ngày thứ ba thì sắp một phát 3 máy này thôi, còn chiều thì lại tính tiếp. Một lần nữa thì cảm ơn tất cả các bác thợ đã quan tâm và theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người những video sau.